nhớ thôi chọn cái tiền này trả phong yêu sẽ đợi đợt này dân ca sau nó là trong xe trả tuần chi chọn cái tiền này trả phong yêu sẽ đợi và thế kia xe tiền này sẽ đợi dân chỉ cái là hai nhớ trong nó nói dân nó tao stay là dân nó hoàn phá hạt giờ lúc lâu hình tu nó tin năng gấp lâu trong ở thế này gấp chi nó nói giờ đại ca cho sở sự cho tua thả nó này sẽ đợi lâu nó nói giờ một lâu sau sở sự chỉ giờ nên nói sẽ đợi tua giờ một cái nhiều công đã quỳ bia để bị thả sở sự lâu sau sở sự xử lý đạn nó xử lý khó y nên trong hành và tàu trâu cái bộ chụp quần trong là đợi là so này chùa thì là lo để nhà cái tàu chạy cái ba họ ở là thả cho hai tia nên cho trong cho lan cho vạ tù và giờ ý là mà mua kim bè hay thì lấy tua lợi cái tàu chạy là cho nhiều và lấy tòn trên trong họ bè hay là thả cho hai tia tới giờ xua tàu chạy tàu liệt giờ Donald Trump thì tới giờ America hai tia mua sẽ kể là luận cả tế chờ và sẽ phải cho nên địa tế họ bao họ yêu là ta cho họ địa tế chờ xóa thì tế chờ America chân và cho lo hay cho nó kể là luận mà giờ Donald Trump tạo đa là giờ tạo hai địa ta tạo một cái thả đó cho tế chờ xóa nằm mà họ nói giờ nữ và có cho stock market nó chỉ cho chân cho trái sư nằm mà để cho được trụ sở mà được chạy luôn nhiều công đặc cũ vấn đề chấp nhận Uatsaug để chọn không như sẽ được và tàu sơ cũ hoàn tù số ấy cho tôi chia là cụ trong ấy cụ Uatsaug đó này sẽ được ấy này sẽ được tuần lâu giờ này họ nhiệt cụ thả thiê là họ sơ cũ tuần đi mù họ thả tàu trong thiê là trả tệ phụ là cụ thiê ấy họ nhiệt lúc subscribe thiê ấy có pe mua tất cái sự thả tệ giả chuyện keng tệ giả dùng tệ giả do sơ được pe luôn này tất cái bộ ta chỉ giờ là nó cũng Uatsaug đó này sẽ đợi ý trong phoojywg ý trong mong sẽ đợi nó sự khó ý này giờ trả tờ là tờ so sự nút break trả tờ lúc lâu liền tu nút tin năng够背trong ở trên năng够truy nào của tàu trả tờ hai tia chỉ đi tàu giờ tuổi thơ đang làm thea ý là mà cái mua cho nhia ba tổ cho nên chỉ cái bộ chụp bản trong thea cái ba số ya nó chia ta chỉ năng trong hành và tàu chỉ cái bộ chụp bản trong làm tờ và chùa phe làm tờ câu chuyện chùa thea để nhà trong bờ đồ tây cho America nó chỉ tàu chạy cái ba vì đó hai thì giờ tuổi thơ Donald Trump chỉ lắng dài cho lũ trả tờ làm được cho chú sinh là giờ cho governor mà trở lý do sự tàu trả tờ lũ lì bìa ta nó sư nhớ đồ sinh Arkansas của mua câu chuyện chuồn tàu lũ và đồ mua cái buổi chuột buổi trung tàu hay cho nên chỉ tàu chạy cái ba chỉ ta lên tới nhớ đồ xa cá tê nụ tuần的在去 America 那了公鸡口人做我莫给不做不种地呀，若活呀那晚早大那是要做下口店的生 taxes 那了古州口人做，我做莫给不做不种到海里，但是老知道在给巴上的家大了。xử lý giá ta lo mà giờ để mua cái bộ chuột bộ trong nhớ được họ từ để lúc khảo thì đời là giờ chân trạng đời theo tụ chú sinh giờ tàu bắc cả hai địa ta trả nó một cái bộ chuột bộ trong mà giờ thọ cái ba hậu政府tại cho America là giờ federal government lu agency hùa FEMA nằm giờ là lu America là federal emergency management administration nằm mà họ nói giờ họ và mua cái ba đồ cho cái buổi chụp buổi rong làm đỡ vô chùa phê làm đỡ tàu cú nhia tàu chan tàu ya xử lý câu chuyện chùa nào là giờ hurricane chỉ bông đồ cho cái ba cái chữ phương cái sai chuẩn đỡ phi mà ta chỉ lý thầu giờ tuổi thơ Donald Trump là và nó chỉ mua cho nhiều tiền cho ta lâu ta tức chỉ mua cái ba lợi mà giờ lên nó xử lý giá ta là giờ hai tiền nhớ được họ từ ấy một cái buổi chùa buổi trong lo chỉ tụng governor chú tâm một xua là giờ hai tiền cho nó cho chú chú tâm một xua ấy trả tờ hai tiền ta trả nó một cái buổi chùa buổi trong bộ đi nó nằm mà nhớ đó tới cho America nó xua đông đa tê là một đồ xua nô tua tới cho America nó nô tua cá tê giờ xua và America hoa chỉ tornado alley nào mà giờ cho cái là giờ cho cá và cho câu chuyện chùa nó là một trâu cho chùa đa chùa đu nó là một trâu
这用的大是呢，早对我弄呢，嘛这么给查到还点，对手有么难了，有么做了，有么给不做不中，那么可能被กูเธอ个，被กูทองตัว这个老参加的呢，老只要老家的有的老参加的有老也要老家，好对这有么给不做不中都看到，一周内都看到。这样的呢，ลูกใจว่าไปว่านู่นนั่นเนี่ยเราได้เจออเมริกาแต่ชินอจะนึกกูเจอระยะตาลอเลยมาอย่างนี้เนาะขนมว่าชาติเดิมไปอีกจุดที่ในจากของยูเสด็จปนเนาะแล้วสุดข้ออ้อนะอย่าชาติแล้วแต่สุดนู้เบรกชาติหรือเปล่าหินตูนู้ตีนึงก็ไปจังว่าจะนึงก็ชินอกูเจอชาติให้เดียที่ที่เท่าเยอะตัวเธอดันทรัมป์จ่อเยอะอีลามาเราว่าเขาลื่นดอนนึงจากที่ชื่อฟื้นเนี่ยเราได้เจออเมริกาเนาะอีลามากูต้องการมาดอเขาเป่าชื่อฟื้นเนี่ยเรากูหมู่มัวอีเทียนนึงว่าเนาะเนี่ยเราจะมาตัดเสียเนาะเช่นไปเตอหาเดียเราตัวละมาจังหาเดียnhớ đồ chọn đông tự và dự làm mà một chơi tổ mà một ý thiệt nó nhiều áp bộ chung là chạy một tờ chuyện nhỏ nó nhẹ lộ mà hơn đây ở đa sư thì giờ này nó cũng mua ý cho nên khi bề tờ cái hoạt động là chỉ tàu là cho nhẹ và là toàn chuyện trong xuất thua lũ lì ấy là chủ yếu mua là tờ chuyện đại đồ là cho nhẹ lòng đạo sư cái giờ này cho lý do sự tàu cha mà mua cha lên đời bao lan tụ cho nên lâu và nhớ đồ tết cho America nó để chuyện mua cho xe nhau ấy lời trồ mua là cho nhẹ lâu tiền mà khó nó thì liệu hòa trồ cho nên tàu hủ sao tàu mù hay thì bây chuyện mua cho xe nhau mà lời ý thiệt của email mù ấy lời của mù đồ tọ họ bảo chữ phụ nhẹ lâu ta chỉ là mà thế đang được Trump gửi mua cho nên và hậu lĩnh nhớ đồ chẳng phụ tết cho America thì họ bảo chữ phụ nhẹ lâu giờ tự ta chỉ lỡ mùi gió chẳng lâu chi số mong thì lý tàu muốn chi một thả mà giờ lý nó họ nói giờ ít họ ta mình và đồ cho nên nhớ đồ tết cho America nó tàu chỉ xe đồ giờ là mà ấy giờ cũng cho anh giờ họ video nó giờ chat tự làm được so từ ABC News ấy nên từ chỉ giờ là mà Hundreds demonstrating against President Trump and Elon Musk as they push forward with changes to shrink the size of the federal government. ABC News learning the top Social Security official has stepped down after clashing with the Department of Government Efficiency over access to the sensitive personal information of millions of Americans, including financial data and Mark Gun post leaving U.S. citizen from Social Security. Nó mà là để mát lại mua nhẹ lâu chế đợi cho nên bê sinh America và chẳng mua cho xe nhau hãy liên đời chỉ giờ lên nói giờ là mát giờ ít tu và này nhờ tổ tế cho America nó theo thông bờ đồng tế tế nó du chạp lời lon đời họ nó tụi chú bự bỏ mò họ nó hoàn đời lên tì lì hù nó và mát lại chỉ giờ lên nó họ nói giờ ít họ tới mình và bây giờ đầu tiên Donald Trump thế là mà cụ chỉ bảo thìว่าcho ta mình sự thành công này nó họ bồi cho đầu tàu lợi là giờ ít tiền lâu chuyện đầu tiền bề hạt thì lợi tua lợi chuyện chỉ tàu là cho nhẹ mà họ nói chuyện giờ họ ta mình ta chỉ nó và so sự thì tàu mà trả tới đó từ họ bên giờ trả tới là để so sự MSNBC News trả tới lúc lâu liền đủ nô tị nên có bây trong ở thế nên có chi nóกูต้องชาติให้เดียชัวตัวจีทัวเยอะนั่นองทัวเนี่ยเราลู่ตรงชีตาเขาซาเปล่าซามาชัวกูต้องเจให้เดียตัวเธอนั่นองทัวเนี่ยอีตัวนั้นลีเฮียมามัวตะเกียเจียเชยของลาลวงกันได้เจอว่าอีกเขาจีจ่อหือชีลีเฮียเราจะได้เจอเนี่ยเราเดียเต้นเนาะชื่อให้ได้เจอหล่อได้เจอเมย์มาอย่าอีกเขาจีว่าเกลีเฮีย那么说古到这领导，但是到阿贝努人呢，有多特人的传古到海地，对着美国有人说是他有没错有习近平嘛有没人说是他有我用的说整天都还知道莫把头的可海地莫给是他，但是叫那我 YouTube 我 social media 要到对着说。
cú thua giờ Donald Trump mà tiền Donald Trump giờ ít tu lò cái tại chỗ nào mà chỉ cú cho những cái video nó em mà đi thả tuần gì mà Trump chickened out is actually big news today. Big news in China, where the hashtag Trump chickened out was trending on Chinese social media. Chickened out is language beneath the dignity of the Wall Street Journal editorial board, of course. So tonight, instead of saying chickened out, they wrote this. Another harsh reality is that China called Mr. Trump's bluff and seems to have won this round. Beijing has also warned countries not to do trade deals with the United States that exclude China or else. With even U.S. allies facing Mr. Trump's tariff assault, Beijing's threat has resonated in a way that it never previously did. U.S. diplomatic sway is Literally nó để bọn nó tu so sự MSNBC News của tàu hay hay giờ Trump chicken out lo lu chicken out nó mới ít lo lu thua ít tụ này chỉ một mình một nè lo cái tại chỗ liền nè cái tại chỗ nó mà của tàu hay nên đó chỉ giờ nó nữ của tàu hay chỉ hay tiền mới ít lo lu và tiền cho giờ tụi thơ Donald Trumpต่อเกวันวันเตอมาเจอกุมยังวันเตออังกฤษมาเลยมาถ่ายตรงนี้มินชีเนื้อหาเดีย another harsh reality is that China called Mr. Trump's bluff and seemed to have won this round. Beijing has also warned countries not to do trade deal with the U.S. that exclude China or else. With even U.S. allies facing Mr. Trump's terrorist assault. Nà mà khó nó cũng nhận chỉ ta chỉ mà nếu cô thầy hay điểm họ mới ít lo lù biết cho giờ tôi thấy Donald Trump mà giờ ít lúc chú gì đà lúc chú gì dễ đà bluff nà mà giờ dễ đà có chừng nữa hay chừng nữa qua đi cha nà mà Beijing nà mà giờ tới chơi xua cô chạy họ tàu chân tổng rồi cho tới chơi nhà luận đại tế nó thì có chỉ cho tàu lồng và cái là cái luận đó rồi tới chơi America nó vì đó khó hay thì đó cái và lý tổ thơ đang loạn và nó mà giờ ít lúc chú gì vẫn đà ta tờ do nữ cháu phong dư tới chờ là nữ thứ đà nó mà khó nó có chỉ thon chừng mà giờ chỗ đà thì nó mà khó nó xóa của tàu hai lên đời chúng ta lên đó số chuyện chế giờ tổ chức Donald Trump mà tiền dùng lý ít mình nhiều dùng lý mình nhiều và hai ta do lòng xe ít bia lắm do lòng xe để trả lắm mà nằm mà số tổ chức lên đó chế Donald Trump dùng lý ít mình nhiều mà nếu chỉ số thì họ hay là giờ thua giờ Donald Trump sư và mà và giờ ít lúc cứ lo chập lờiวันเดียนว่าเขาหรือชาเลนเตอร์อิหร่านเตอร์แรงกูเต่าเจงตองเยอะดันทรัมฮะเดียเกี่ยวว่าดอลลาร์หลวงดอลลาร์ที่จะชัวเทียท้องดอนที่เทนอชินเดลิทัชจะเลยอ้อวิเลยอ้อลิเตียตอนได้นอซื้อเกี่ยวว่ามาเทียจะเกี่ยวคือสังยกหัวนำมาตาชินอแล้วจะแต่งแล้วจะของเนี่ยเราทรัพย์เราจะเวร์เฮาส์เราจะเจว่าแต่งของ但是大家人都大嘅，真肉化，嘛有一種啲嘢裏頭，都真係話冇 COVID，冇到，我嘛能是真講，嘛都是冇講有啊。那麼結果咗，因為好 video 呢，就那些人報查到人的 MSNBC News。 I always try to give you the evidence, show you why we know what we think we know, and here it is. First, there's detailed data on the inventories and supply chains. So it shows when American stores will be running out of these products, many of which have some foreign ingredient in them, and they're running out of what was purchased before the tariff war began. Second, some of America's largest companies track all of this because it's their whole business and expertise. This is what they do, so they're all over it. And they are now formally warning about the coming Trump slump any way they can, which includes what I'm about to show you, the largest employer in America, Walmart,
which has over 1.5 million employees. They employ more Americans than any other company. And the Walmart chief just joined an attempted Trump tariff intervention. Imagine high prices and basic products also being wiped out, echoing the empty shelf panic of the pandemic that we all remember in Trump's first term. Well, empty shelves are an unpopular outcome. It impacts people's lives, their ability to plan. You end up having to go other places, spend more gas money. You know the drill. Vậy trở lên đây bỏ được nó mà lỡ tàu chân tổng lỡ tàu hai tiền ở vị tạm đây là sư ở chi tạm đây là sư chỉ ở hai tiền sau khi tôi chọn được cái là cái luận nào chơi mua trong này nó chỉ cho kia khử cho danh ở trong này nó trong ý ở đây thầu ở mua covid ở bên chi cho ta mình rồi ở有冇有空也去摸空也是真空chỉ nữ trong này đó chỉ mua thả lên nó nó sau từ học lâu học hơn đó giờ chặt tự làm tự sau từ MSNBC News thì ya thì chặt tự lúc lâu liên tục nút tin năng够背上才能够去呢，我都chặt tự hai dia stock market 老股崩，这要你呢好有多太难看我一个 stock market 去操正常菜个去操崩，这那个都还dia 给是他给拉落去到龙的做这就说嘛真达到冇用但是呢。但是好期末好开称下的，我要我给其他的家的去开包，就要还领导师，我找一有好 video 没呢，中那些人包下的，那学的还的家，就是 stock market 好中的家，当然有骗。 Business and data correspondent Brian Chung and professor of economics and public policy at the University of Michigan, Justin Wolfers. Garrett, so is there progress with China or not? I think it's unclear, Anna, but the signs point to no if I were to shake my magic 8-ball on this. Where we are right now is you have the president saying repeatedly that there are some level of talks going on between the United States and China. Meanwhile, his Treasury Secretary, his top economic advisor, and the Chinese say that's not true. 10 years. And the problem is that even companies can't forecast what they're going to be making in the quarters coming up because of this tariff uncertainty. They don't know what the policies are going to be, let alone tomorrow. They don't even know what it's going to be in the next hour. Hiện đang nó thoa mà để ta tỏ một cái sự thật đó, để cho số, ta chỉ số hạt để chỉ mua, thế sự thật lên đó, giờ tổ thợ đang nó thoa, tụ bự cha sai số pha họ bỏ nhiệt gì, là những hạt để chỉ tỏ mua cái sự thật, chỉ giờ lên đó, cũng chỉ bỏ thì giờ đi cha, ta chỉ stock market mà nương mua đi nó, mua kia, dễ kia, bông kia, rồi đi cho nên và 我来我落一周没有空，一周头的，一周找你也有空，一周头的，这那种领导，这但是呢，被路能，但是呢，人家在家，美利加那也要这里说还，被莫都多头啊，对口，叫就不种的没有有，一边弄，一边害了呢，一边害了呢，这叫那叫主话呢，哈到晒了我后头，找呢这，顾车呢。 còn nữ trong xe chị yêu tận chị là trả trọ để rồi nữ cô dùng để nói trong cái tiền trả phong dư giờ lũ tao cá nó chỉ hai hồ sơ sự này giờ cú hai được cú cú khó chế thả xóa sự chị giờ thực tiễn chị cú thả giặc hà trở xóa sự ta khi cú bao lời hay thì cú cho nên cú tao thả cái nhựa hồ sơ cái là tiêu sự đời tiền gà xe họ giờ chỉ lên nó này giờ cú chỉ lên thả giặc hà để cho xóa sự America là thả rồi lại cho nên để tới rồi bây giờ này cô giờ chỉ gà xe ta đi họ yên chờ cái sự đơn gà xe thì cô cho thả đi cha này sẽ được ra được thì cô thì cô cho thả đi nó xứ và cho ý chọn cái tiền này gặp không nhưวันนี้tao chầu cũ này tao chơi cũ này chơi cũ lúc ra lúc sau cô tôi thả ít nô thả ít số giờ tiền một cô sa thả ít nô thả ao số bây số thì chỉ thả cho họ hai tiền thua nhà nữa long số số mong ta chỉ tới đi chả xí bay, này là chỉ một lối chạy, cũng là chỉ một lối chạy, biết tàu, giờ lên nó, thọ cái sự đấy, chúng mình chỉ cái nào cái nhớ trong, cái mà xin chỉ đùa,